người không còn đâu. Bánh mỗi chỗ bay một nơi này. Ồ, xong rồi. Cái xe nó vò này người sao còn. Mét thế này. Đây là đít xe đúng không? Đít. Đâu. Ôi trời ơi. Chợ Đường Cái nhá. Bục bóng hơi. Chợ Đường Cái, Văn Lâm, Hưng Yên.